chị, chào mừng anh chị quay trở lại với Chuyển Động EB-5. Dù Trúc đang ngồi ở đây với luật sư Christian, top 25 luật sư di trú toàn cầu do You Global bình chọn. Và ngày hôm nay chúng tôi có 8 câu hỏi của các anh chị nhà đầu tư gửi đến để chúng ta hãy thảo luận từng câu hỏi một nhé. Câu hỏi đầu tiên, luật sư nhận định như thế nào về cập nhật mới nhất của Sở Di trú về điều kiện duy trì khoản tiền đầu tư trong dự án ít nhất là 2 năm từ vào ngày 11 tháng 10 vừa qua? So today we have many good questions from our EB-5 clients that we will go through 8 questions that we so thank you for taking your time and to discuss this with us. Okay, great. So the new law just announced that changing about the sustainment period to keep the money into the project is just 2 years. What do you think about that new law? Okay, so great question. In the past, we know that EB-5 investment funds need to be invested through the first 2 years of being a conditional green card holder. So that could be a longer period of time than some would expect. Under the new policy that was released by USCIS, USCIS said that we want to see that the funds are invested for not less than 2 years and that the jobs are created by the project. And once that occurs, it is allowable from an immigration perspective to get your money back while still going through the EB-5 immigration process. That may not mean that the project you invest in is ready to refund or repay your money. They might still be using the funds to create jobs for you. They may still be stabilizing as a project. But we know that USCIS is indicating that the funds need to be invested for not less than 2 years. And after that, we can see the funds get paid back to the investor. Yes, that's a very good term and bring a huge benefit to the investor. Instead of waiting for 5, 7, 8 years like before, now they can get money earlier. That's right. That's really good news. As long as they create the job and stabilize their business enough to pay. And I think we've seen projects adjust their offering documents and their business plans to try to stick to this new sustainment period. Yes. And we'll have to see, how that sustainment period plays out, policy and other regulations that come out in the future. But that policy came out because of the way the EB-5 Reform and Integrity Act was written. Yeah. It says it wants that the funds need to be invested for not less than 2 years, and so USCIS came out with a policy that reflects that law. Yes, that's very good, and that's what we're waiting for after 2 years of the new That's right. law. Okay. Rồi các anh chị, luật sư vừa mới giải thích là chúng ta vừa mới được làm rõ cái nội dung về cái thời gian cái tiền đầu tư cần phải được duy trì trong dự án. Hiện nay Sở Di trú đã chính thức công bố chỉ cần anh chị đầu tư trên 2 năm từ ngày mà chúng ta chuyển tiền thì chúng ta có thể nhận lại được tiền đầu tư, miễn là cái dự án nó tạo đủ việc làm cho các anh chị là chúng ta đã có thể lấy lại tiền đầu tư rồi. Đương nhiên bao lâu các anh chị nhận lại tiền đầu tư nó sẽ tùy thuộc vào dự án anh chị chọn để đầu tư. Có một số dự án họ cần tới 3 năm, 4 năm để mà ổn định cái kế hoạch hành vốn, kế hoạch hành trả của họ nó phù hợp, nó mới có đủ để mà trả tiền cho mình, hoặc là họ cần cái thời gian để xây dựng, cần thời gian tạo ra việc làm thì chúng ta sẽ cần cân nhắc lựa chọn những cái dự án phù hợp. Tuy nhiên về cái cạnh luật đã cho phép chúng ta được hoàn tiền sớm hơn là dưới 2 năm. Là 2 năm thôi, thay vì trước đây chúng ta phải đợi có thể từ 4 năm, 5 năm, có nghĩa là cái luật cũ là anh chị phải hoàn tất 2 năm của thẻ xanh có điều kiện anh chị mới được nhận lại tiền đầu tư. So that's the first really good news. So the second question is, although the benefit of fast processing, but when the clients compare to rural vs non-rural projects, how do we know and how do we can kind of be confident that we will be safe in green card and get the money back? Because I heard that the project in rural not really good, not really safe, and cannot make a good return to pay back the money. Okay, well, always do your due diligence on the project. I mean, you want to be comfortable with where you're investing your money, first and foremost. From an immigration perspective, I look at projects and I think of two things that come to mind, and that is this project going to move forward with or without your EB-5 investment money? Is it well capitalized, well funded, so that it can go ahead and develop whatever it is it needs to build to be completed?
Second, is it underway already? Is it already creating jobs on your behalf? Job creation is a very important element of the EB-5 program. So projects that have already broken ground, developing jobs, those are strong projects for you from an EB-5 perspective. Yes, thank you, Chris. Thế các anh chị có câu hỏi là mặc dù đã biết rằng cái lợi thế của việc đầu tư khu vực nông thôn sẽ có thời gian sử dụng nhanh hơn, tuy nhiên nhiều anh chị vẫn nghe nói là đầu tư khu vực nông thôn á, thì chưa chắc hoặc là khó để hoàn vốn, như vậy có đúng không ạ? Thì theo ý kiến của luật sư á, thì cũng chưa hẳn các anh chị, bởi vì nó sẽ tùy thuộc vào cái mô hình kinh doanh, cái vị trí của dự án, cái tiềm lực của chủ đầu tư, hay là cái tiềm lực về cái sự thành công của một cái dự án. Nhưng mà nếu mà anh chị hỏi thì chúng ta sẽ có hai cái hệ quy chiếu, hai cái sự lựa chọn tham khảo cho các anh chị từ luật sư là một, và thứ hai là từ cái đơn vị tư vấn giống như chúng tôi. Thì nếu theo cái nhận định của luật sư Christian thì họ sẽ nhìn vào cái yếu tố về thẻ xanh cho các anh chị nhiều hơn. Có nghĩa nếu chúng ta đầu tư vào một dự án trong khu vực nông thôn, chúng ta cần phải biết rằng chủ đầu tư họ đã bỏ bao nhiêu tiền vào trong dự án, họ có cần lệ thuộc vào vốn EB-5 hay không, nếu không có vốn EB-5 vào họ có hoàn tất dự án hay không. Bởi vì cái việc hoàn tất dự án sẽ tác động trực tiếp tới cái việc tạo ra việc làm, có nghĩa là trực tiếp đến cái thẻ xanh vĩnh viễn của các anh chị. Cho nên á, các anh chị chúng ta cần phải rất là gọi là tập trung vào cái việc á, thẩm định cái chủ đầu tư họ có cái đủ nguồn vốn hay chưa, họ tiềm lực tài chính mạnh đã hoàn tất hay không, họ có cái cam kết hoàn tất xây dựng hay không. Thì nó sẽ giúp tạo ra các việc làm cho các anh chị. Còn về khía cạnh hoàn vốn thì chúng ta xem xét nhiều yếu tố khác nhau. Thứ nhất, anh chị cần xem xét là vốn đầu tư EB-5 sẽ vào dự án với cái vai trò gì, với cái thứ tự ưu tiên như thế nào. Nó là một cái khoản vay cao cấp có tài sản thế chấp, hay là một cái khoản vay thứ cấp đứng sau ngân hàng, hay là một cái khoản góp vốn. Thì trong cái đầu tư chúng ta có cái khái niệm là cái lợi nhuận cao thì cái rủi ro nó cao, đúng không ạ? Và đương nhiên nếu mà các anh chị đầu tư vào một dự án, anh chị thẩm định, anh chị cũng sẽ muốn được biết là tiềm năng sinh lời của nó, cái mô hình của nó trong cái khu vực đó, kinh nghiệm của chủ đầu tư, hay là nếu trường hợp rủi ro nhất xảy ra thì anh chị có cái tài sản để mà thế chấp cho cái khoản vay của anh chị hay không, anh chị có thể lấy được cái tài sản đó để giữ được, rút được cái vốn tối thiểu của mình hay không. Thì đó là một cái quá trình mà chúng ta cần phải làm việc, chứ không hẳn là một cái dự án là TA là tốt, một cái dự án là rùa không tốt. Nhưng mà đúng là nếu mà chúng ta thẩm định một cái dự án khu vực nông thôn, nó cũng sẽ thử thách hơn chúng ta trong cái việc mà thẩm định về cái độ khả thi, cái mức độ an toàn về chủ đầu tư, vân vân, thì nó sẽ yêu cầu chúng ta nhiều thời gian hơn. Tuy nhiên chúng ta không thể từ chối được cái lợi thế rất là lớn từ một cái dự án khu vực nông thôn.